Vâng, chào mừng quý vị và các bạn tới với chương trình HBG Radio được phát sóng hàng ngày vào 13 giờ 30 đến 13 giờ 45 phút chiều, nơi chia sẻ và kết nối yêu thương HBG. Cuộc sống luôn luôn cho ta một cơ hội, đó chính là ngày mai, một ngày mới nữa lại đến, và anh chị em đã sắp xếp hoàn thành một cái nửa mục tiêu của tháng này chưa ạ? Vâng, ai đạt mục tiêu rồi thì bứt tốc để phá vỡ cái kỷ lục, để biết được rằng là mình đã đi xa được đến bao lâu. Và ai chưa đạt thì thật nhanh chóng lên kế hoạch ngắn hạn để có thể có những cái kết quả như mong muốn. Tháng áp chót của Tết dương lịch rồi. Tết này thì không biết anh chị em mình sẽ về quê với bố mẹ trong sự tự tin và trưởng thành, và có thể nói với bố mẹ là Tết này con sẽ lo hết mẹ nhé. Chắc chắn bố mẹ sẽ rất rất tự hào và hạnh phúc khi thấy con cái trưởng thành và biết yêu thương bố mẹ nhiều hơn. Đi làm rồi, tự lực nuôi bản thân thì mới thấy bố mẹ tuyệt vời như thế nào các bạn nhỉ? Vâng. Và có bao nhiêu lần bạn đặt ra mục tiêu trong lúc đang hứng chí, rồi sau đó thấy rằng bạn không đủ sức để tiến hành. Tại sao điều này lại xảy ra? Đó là vì bạn không ước lượng được cái giá phải trả. Ví dụ, bạn đưa ra mục tiêu đạt điểm số cao trong năm học này, tốt, nhưng ngay từ bây giờ, trước khi bắt đầu, hãy ước lượng cái giá phải trả. Để đạt mục tiêu này, bạn sẽ phải làm bài tập thay vì đi chơi với bạn bè, phải thức khuya, dậy sớm, không xem tivi, đọc báo vì dành thời gian để học bài. Đánh giá thử nhé. Điểm cao mang lại cho bạn những điều như được khen tặng này, được bạn bè nể phục, được học bổng vào đại học và sau này có một cái việc làm tốt hơn. Bạn hãy tự hỏi, tôi sẽ mãn nguyện với điều này chứ? Và nếu câu trả lời là không, thì tốt nhất là bạn đừng nên làm. Đừng hứa nếu biết rằng mình sẽ thất hứa, vì như vậy tài khoản cá nhân của bạn sẽ bị thâm hụt và bạn sẽ mất đi cái sự tin tưởng của người khác. Cách tốt nhất là chia mục tiêu đó ra thành từng phần nhỏ. Chẳng hạn như muốn có điểm tốt trong tất cả các học kỳ thì đề ra mục tiêu là từng học kỳ, rồi cứ thế tiếp theo, bạn sẽ thấy nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Mục đích mà không được viết ra thì cũng sẽ chỉ là một điều ao ước mà thôi. Viết ra giấy giúp khả năng đạt mục tiêu tăng gấp 10 lần so với chỉ nghĩ trong đầu. Một cô gái tên Tammy đã kể cho tôi nghe cách cô ấy viết ra mục tiêu, chọn bạn đời của cô ấy như thế nào. Mỗi người đều có một mục tiêu riêng của mình. Đã bao lần bạn nói rằng tôi sẽ cố, tôi sẽ thử, và đã bao lần bạn thật sự là đã làm. Có ai dám cho người khác mượn cả ngàn đô mà chỉ được hứa rằng vâng, tôi sẽ trả. Hứa chỉ là hứa, nói phải làm ngay mới tin được. Tôi rất thích câu thơ của nhà thơ: bất cứ điều gì bạn muốn làm hay ước mơ, bạn hãy bắt đầu thực hiện nó ngay bây giờ. Lòng can đảm hàm chứa thiên tài, sức mạnh và phép lạ kỳ diệu. Khi chúng ta hoàn toàn tận tâm và làm một việc gì đó, khả năng hoàn thành của chúng ta sẽ tăng lên. Một khi quyết tâm đạt được mục tiêu, sức mạnh ý chí, kỹ năng, khả năng sáng tạo của chúng ta được tăng lên. Bạn thấy đó, chỉ có việc làm hay không làm, không có việc là thử làm. Trong đời ta, đôi khi có những thời cơ mà ta phải biết tận dụng. Một số thời cơ để làm nên một cái mục tiêu mới, như là năm học mới này, một mối quan hệ mới, một cái cơ hội thăng tiến mới, một cách nhìn mới, một lễ cưới hay tốt nghiệp. Bạn đã từng nghe truyền thuyết về chim phượng hoàng lửa chưa? Sau mỗi vòng đời 500 hoặc 600 năm, chim phượng hoàng xinh đẹp lại tự thiêu nó trong đống lửa, rồi từ tro tàn nó lại hồi sinh. Tương tự như vậy, bạn có thể tái sinh từ tro tàn kinh nghiệm cay đắng của chính bản thân mình. Học hỏi kinh nghiệm cũng chính là một cái thời cơ. Vâng, bây giờ thì mong rằng là sau đây thì chúng ta sẽ có được những cái cơ hội cũng như là vạch ra những cái định hướng về nửa tháng còn lại. Và đây cũng là cái tháng 11, là cái tháng áp chót của tháng dương lịch rồi, và chuẩn bị tiến tới sang một cái tháng cuối cùng của năm, đó chính là tháng 12. Và bây giờ thì tôi xin mời các bạn đến với cái chuyên mục bản tin vinh danh tấm gương xuất sắc nhất HBG. Vâng, đầu tiên chuyên mục bản tin vinh danh tấm gương xuất sắc nhất HBG
Đầu tiên là top 5 marketing xuất sắc nhất ngày hôm qua. Và top 1 là một bạn nam của cơ sở Ngọc Xuân, một cái tên rất mới, đó là bạn Nguyễn Đình Hải với thành tích là 24,61 triệu. Vâng, xin chúc mừng bạn Hải. Và top 2 là Nguyễn Văn Hiếu của cơ sở Đức Hạnh với thành tích là 22,65 triệu. Một cơ sở rất vững chắc và Hiếu đã 2 lần liên tiếp lọt top 2 của toàn bộ HBG. Tôi nhớ là ngày hôm qua tôi cũng có xướng tên bạn Hiếu trong top 2. Đấy, và hôm nay thì vẫn là bạn Hiếu. Bạn đã có những cái nỗ lực để duy trì được cái thành quả của mình. Vâng, và thực sự là một cái nỗ lực rất là bền bỉ. Và top 3 là một bạn nam tên Cao Văn Lợi của cơ sở Tuyết Duy với thành tích là 22,05 triệu. Cái tên, có lẽ thì cái tên Cao Văn Lợi này nó cũng không xa lạ gì đối với anh em chúng ta, đúng không ạ? Và vì bạn Lợi là đã được xướng tên rất là nhiều lần. Đó. Và top 4 là Nguyễn Quang Tuyên của cơ sở Hải Tân với thành tích 20,78 triệu. Và một lần nữa xin chúc mừng cơ sở Hải Tân có thêm một chiến binh lọt top ngày hôm qua là Nguyễn Hồng Hảo với thành tích là 20,1 triệu. Vâng, cơ sở Hải Tân đã bắt đầu chiến đấu cho cúp vô địch rồi. Còn các anh em hãy quyết liệt hơn nữa và táo bạo hơn nữa để tạo ra được những cái thành quả tốt hơn cho mình các bạn nhé. Vâng, xin chúc mừng tất cả các anh em marketing xuất sắc nhất ngày hôm qua. Và mong rằng hàng ngày thì tôi đều được cập nhật thêm thật nhiều những cái tên mới nữa để chúng ta cùng nhau bắt tay nhau và nắm tay nhau đi đến đỉnh vinh quang. Luôn luôn đồng hành với marketing chính là các anh em sale. Và top sale của ngày hôm qua đầu tiên phải kể đến đó chính là chị Trịnh Thị Thoan của cơ sở Duyên với thành tích là 15,66 triệu. Vâng, xin chúc mừng chị Thoan, cái tên cũng đã được lọt vào cái top sale rất là nhiều lần. Vâng, và top 2 là Nguyễn Thị Huyền Trang với thành tích là 14,75 triệu của cơ sở Hải Tân. Vâng, và cũng là một cái bạn Huyền Trang nữa là Ngô Thị Huyền Trang của cơ sở Hải Vui với thành tích là 13,61 triệu. Vâng, tôi xin chúc mừng hai bạn Huyền Trang thì đều đã có cái thành tích tốt để lọt vào cái top sale xuất sắc nhất của HBG. Vâng, và top 4 là bạn Nguyễn Thị Phương Mai của cơ sở Đức Hạnh với thành tích là 13,25 triệu. Một cái tên rất là ấn tượng và cũng được xướng lên rất nhiều lần. Và top 5 là Nguyễn Thị Phượng của cơ sở Toàn Hảo với thành tích là 13,1 triệu. Vâng, xin chúc mừng tất cả các bạn top sale và top marketing. Thì ngày nào tôi cũng được xướng tên các bạn giỏi nhất của HBG. Thì thực sự nó cũng là một cái vinh dự đối với tôi rất nhiều. Và chúc rằng là chúng ta sẽ cùng nhau ngày phá kỷ lục, cũng như là đem đến những cái giá trị cho toàn bộ cộng đồng. Vâng, và bây giờ thì xin mời các bạn đến với chuyên mục thể thao HBG League. Chuyên mục thể thao HBG League thì vẫn duy trì được top 1, đó chính là cơ sở Toàn Hảo. Và top 2 cũng chưa có gì thay đổi, vẫn là cơ sở Hải Tân. Và đứng top 3 thì là cơ sở Tiệp Ngoan. Bảng xếp hạng của chúng ta thì tạm thời chưa có gì thay đổi. Và vòng loại 1 thì đã kết thúc. Và hôm nay là ngày 13 tháng 11 và cũng là ngày thứ 3 luôn, là chúng ta chính thức đã có cái lịch thi đấu tiếp theo. Và hôm nay cũng là cái ngày mà nổ cái tiếng súng đầu tiên của vòng thứ 2. Và chúng ta hãy cùng nhau chiến đấu hết mình cho ngày hôm nay để chào đón một cái kết quả như mong muốn bạn nhé. Vâng, và sau đây thì tôi xin phép được chuyển đến cái chuyên mục là những câu chuyện truyền cảm hứng. Vâng, thì hôm nay tôi xin kể cho các bạn nghe một câu chuyện, đó là câu chuyện bán lược cho sư. Không biết là đã có ai nghe đến câu chuyện này chưa ạ? Tôi tin rằng là cũng đã có người nghe rồi và cũng có những bạn chưa nghe. Thì chúng ta hãy cùng nhau nghe lại một lần nữa. Thì biết đâu đấy khi chúng ta nghe lại thêm một lần thì chúng ta lại tìm ra được một cái ý tưởng cũng như là một cái bài học nào đó khác riêng cho mình. Một công ty nọ mở một cuộc thi tuyển nhân viên với lương khởi điểm 5 triệu đồng một tháng và nó đã hấp dẫn rất là nhiều người. Nhưng mọi chuyện thì không dễ dàng như vậy. Cả đám đông im bặt khi họ nghe thử thách mà công ty đưa ra cho họ, đó chính là bán lược cho sư. Trong vòng 1 tháng phải bán càng nhiều càng tốt. Công ty quảng cáo rằng lược của họ làm từ gỗ quý, có thể kích thích mọc tóc này. Nó có giá hữu nghị là 300.000 đồng một chiếc. Bán lược cho sư đã khó rồi mà còn với cái giá như vậy thì quả là không tưởng.
Đám đông bắt đầu thưa dần và cuối cùng chỉ còn khoảng hơn 10 người họ chấp nhận cái thử thách này. Cuối cùng, tất cả họ đều bán được lược cho sư. Có người thì bán được 1 chiếc, 2 chiếc, 5 chiếc, 7 chiếc và 10 chiếc. Các phóng viên chạy đến phỏng vấn người bán chỉ được 1 chiếc lược thì anh ta đã trả lời: tôi đến một ngôi chùa nọ giao bán lược, mời các sư mua. Thế là họ đã đánh cho tôi một trận tơi bời, nhưng tôi vẫn kiên trì không bỏ đi. May mà có một nhà sư thấy tôi tội nghiệp quá nên là đã mua giúp tôi 1 chiếc. Nhưng đặc biệt có một người đã bán được hơn 1.000 chiếc với số tiền trên 30 triệu trong vòng 1 tháng. Quả là thiên tài bán hàng. Trả lời phỏng vấn của báo chí, anh ta nói: tôi đến một ngôi chùa nọ và gặp trụ trì và nói với ông ta rằng tôi thấy khách đến chùa của sư phụ hàng năm rất đông và cúng rất nhiều tiền. Tôi nghĩ nhà chùa nên có quà gì đó gửi tặng khách thập phương. Công ty chúng tôi bán những chiếc lược rất đẹp và có khả năng dược liệu thần kỳ đã được khoa học chứng minh. Sư phụ có thể mua về khắc vào chữ công đức rồi tặng cho khách hàng. Khách thập phương sẽ rất biết ơn nhà chùa. Thế là nhà sư đồng ý và ký hợp đồng mua 1.000 chiếc. Và sau đó thì anh ta đã giữ chức giám đốc bán hàng của công ty này. Vâng, thì qua câu chuyện mình thấy rằng người thứ nhất nhờ sự kiên trì nhẫn nại mà bán được lược, nhưng mà người thứ hai thì nhờ trí thông minh, lắc léo trong giao tiếp và biết nắm bắt cái thị trường. Đó quả thực là một cái điều rất rất cần thiết trong bán hàng, phải không các bạn? Vâng, thì câu chuyện trên cũng rất là tuyệt vời và tôi hy vọng rằng là các bạn sẽ có thể nhìn ra cho mình những cái bài học cũng như là những cái chiến lược kinh doanh làm sao để phát triển cái công ty của mình lên tầm cao mới. Và sau đây thì tôi xin mời các bạn tới với chuyên mục quà tặng của HBG Radio. Hôm nay thì là một lời nhắn nhủ của một bạn nam gửi tới cho một bạn nữ. Vâng, thì tôi cũng xin tiết lộ luôn danh tính của bạn nữ này. Thì đó chính là chị Thơm, trưởng dục đơn của HBG. Vâng, một anh đẹp trai thì đã gửi những cái lời nhắn tới cho tôi và nhờ tôi là gửi cái thông điệp này lên HBG Radio. Và anh đẹp trai này thì xin nhắn gửi tới chị là: hàng ngày anh đều thấy em làm rất bận, thậm chí nhiều hôm ở lại tối nữa. Có những hôm muốn mua đồ ăn lên cho em mà anh không dám, vì không biết em có chấp nhận anh không. Điều đó làm anh thấy lo sợ. Chỉ mong em ăn uống đầy đủ, giữ sức khỏe và đừng quá căng thẳng em nhé. Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn, sáng ngày mai trời tiếp tục mưa và lạnh. Nhắn cho người con gái này sáng đi làm sớm nhớ mặc ấm và mang áo mưa em nhé. Còn bây giờ chúc em có một buổi chiều làm việc thật hiệu quả và uống thật nhiều nước vào nha. Thực sự là những cái lời mà rất là ngọt ngào và tự bản thân tôi cũng cảm thấy hạnh phúc thay cho chị Thơm. Và một người đàn ông xin được giấu tên của mình. Ký tên: người luôn thầm dõi theo em mỗi ngày. Vâng, xin một lần nữa xin chúc mừng chị Thơm là đâu đó đã có một trái tim đã nghiêng về phía của chị rồi. Và chỉ đợi chị bật đèn xanh để anh ta có thể tiếp cận được chị nhiều hơn. Và sau đó biết đâu thì cuộc tình của chúng ta có thể là đơm hoa kết trái, đúng không ạ? Vâng. Và chương trình HBG Radio thì đến đây tạm thời kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo. Và hãy cứ mạnh dạn inbox cho tôi để gửi gắm những cái yêu thương trong lòng bạn nhé.